xin chào mọi người, mình là Trang Selena. Hôm nay thì Trang sẽ chia sẻ về cái bí quyết làm sao mà mình giữ được cái vóc dáng thon gọn và không tăng cân khi mà mình ở nhà, và làm sao để giảm cân mà thon gọn một cách đơn giản nhất mà không có tốn quá nhiều thời gian để luyện tập. Đầu tiên trong ngày buổi sáng của Trang thì Trang sẽ đầu tiên là Trang sẽ hít thở. Hít thở là mình sẽ hít sâu, sau đó mình thở chậm và thở hết hơi ra. Khi thở hết hơi ra thì mình sẽ siết cơ bụng lại. Mình cứ hít thở đều như vậy thì cái cơ bụng của mình nó sẽ thon gọn hơn mỗi ngày. Cách thứ hai đối với Trang nữa thì Trang hạn chế ăn đồ ngọt. Tại vì khi mà bạn ăn đồ ngọt vào thì bạn sẽ tạo một cái năng lượng mà nếu mà bạn không hoạt động hết thì nó sẽ bị dư năng lượng thì nó dẫn đến mỡ. Cho nên là mình hạn chế ăn đường, thì khi mà mình cần năng lượng thì cơ thể mình tự động lấy cái lượng mỡ trong người của mình để nó đốt và đốt năng lượng từ mỡ. Thì từ đó thì mọi người không cần làm gì thì nó cũng có thể là giảm được cái lượng mỡ trên cơ thể của mọi người. Trước khi Trang ăn cơm á, thì Trang sẽ ăn canh và ăn rau trước. Khi ăn canh ăn rau trước thì Trang cũng đã no rồi, cho nên là tiếp theo Trang chỉ ăn một chút xíu cơm nữa, khoảng chừng 1/3 chén cơm nữa kèm với cá thịt. Thì trong một bữa ăn như vậy thì nó cũng không hấp thụ calo quá là nhiều, cho nên là những bữa ăn như vậy cũng đã vô tình cho mình một cái phương án giảm cân nó rất là tốt, mà mình cũng không có phải ăn kiêng quá khắt khe. Hồi nãy giờ thì mọi người đã được nghe Trang chia sẻ những cái bí quyết của Trang, thì bây giờ mọi người hãy cùng theo dõi một ngày của Trang hoạt động như thế nào nhé. Sáng nay thì Trang ăn sáng từ rất sớm, bây giờ là tới giờ ăn trưa rồi. Mình ăn trưa để mình không có bị ăn vặt. Ăn trưa thì mình sẽ ăn rau nhiều, ăn cá, ăn thịt nhiều, cũng hạn chế ăn cơm luôn, thì mình sẽ giảm được cái chuyện mà mình ăn vặt. Ăn gà, nếu mà ăn da gà, mỡ gà thì chắc chắn là mập, nhưng nếu em phần ức gà và cái phần thịt nạc không thì chắc chắn không thể nào mập được. Ít thôi nha, tương đối khoảng chừng 100 đến 200 gram, còn nếu ở cái gà thì chị không đảm bảo được là em có mập không. Ăn trưa xong thì mình cũng nên ngủ trưa khoảng chừng 20 đến 30 phút. Thì khi ngủ trưa như vậy thì sẽ giúp cái da của mình nó sẽ tái tạo lại da, và da của mình nó sẽ sáng hơn, mịn hơn, căng hơn sau cái giấc ngủ trưa của mình. Thì các bạn ăn xong nên ngủ trưa để cho da của mình nó được đẹp. Bây giờ cũng đã tới giờ ăn trưa rồi, thì Trang tạm biệt mọi người và hẹn gặp mọi người vào buổi tối nha. Trang đi ăn đây. Hi mọi người, thì sau một ngày dài mệt mỏi, vận động mệt mỏi, thì bây giờ Trang đang ở trong phòng của mình. Sau khi mà tắm rửa sạch sẽ xong thì bây giờ Trang sẽ mở một cái bản nhạc mà gọi là nhạc không lời. Sau đó mình sẽ mở máy xông tinh dầu lên, rồi cùng một ly nước chanh mật ong nóng, ấm, nóng trước khi đi ngủ. Thì lý do vì sao mà mình nên uống nước chanh mật ong ấm vào buổi tối trước khi ngủ, thì khi mà mọi người, Trang cũng đã nói từ cái clip trước là mà trước khi mình ngủ mình uống nước ấm với mật ong, thì nước ấm với mật ong sẽ cho mình cái cảm giác là mình no. Trước khi mà mọi người ngủ mà mọi người cảm giác mình no thì nó dễ ngủ hơn, và nước ấm thì nó sẽ giúp tan mỡ. Thêm mật ong nữa thì mật ong rất là có công dụng hiệu quả trong cái việc là giảm cân, nó giảm cân nha. Còn nếu mà mọi người sử dụng đúng là trước lúc mọi người ngủ mọi người uống nước ấm và mật ong thì mọi người sẽ giúp dễ ngủ hơn, giấc ngủ của mình sẽ sâu hơn. Rồi trong lúc ngủ thì mình vẫn có thể giảm mỡ được. Có nhạc, có xông tinh dầu, hương chanh xả, thì mình sẽ cũng có thể là giảm mỡ bụng được với những cái thứ mà nó đang có xung quanh Trang. Rất là đơn giản, không có gì giảm cân được, nhưng mà thật sự nó đang giảm được. Bây giờ đã xong một ly nước mật ong nóng, thì bây giờ đã tới giờ Trang đi ngủ. Thì Trang chúc mọi người có một giấc ngủ thật là sâu, thật là ngon. Hẹn gặp lại mọi người vào sáng ngày mai nha.
Thì trước khi ra khỏi nhà thì Trang sẽ khởi động với mở nhạc nhẹ nhàng một tí, nhưng mà kiểu là nó cũng phải tươi tắn lên cho một cái ngày của mình nó thật là tươi và nhiều năng lượng. Thì đầu tiên mình sẽ khởi động căng cơ cổ. Thì khi khởi động như vậy thì gọi là máu huyết nó sẽ lưu thông từ đầu đến chân của mình, chứ mọi người đừng có khởi động kiểu là đang xoay đầu xong rồi tới xoay hông xong rồi xoay tay. Thì mình sẽ khởi động, một là từ trên xuống, từ trên đầu, tay, hông, eo rồi tới chân, hoặc là từ dưới lên trên là từ chân, eo rồi lên tới đầu. Sau khi khởi động buổi sáng thì tinh thần cũng khá là tốt rồi. Thì bây giờ xuống dưới nhà thì sẽ có gì không? Thì sáng nay mẹ có làm nước ép. Sáng nay Trang sẽ uống nước ép cà rốt. Thì tại sao uống nước ép cà rốt buổi sáng? Tại vì cà rốt thì khi mọi người uống cà rốt thì cung cấp chất xơ cho mọi người. Thứ hai là cà rốt có thể là nó có công dụng là chống nắng cho mọi người nữa. Cho nên là buổi sáng uống nước ép rất là tốt, nhưng mà không có đường nha mọi người nha. Nước ép không có đường. Sau đó thì trong tủ lạnh có một trái chuối. Thì trái chuối nó nhỏ như thế này thôi, nhưng mà cũng rất là giàu chất xơ và nó có một cái lượng đường ổn định để gọi là mình cung cấp năng lượng cho cả ngày của mình. Thì sáng uống nước ép xong rồi ăn trái cây, nhưng mà không nên ăn trái gì nó có cái chất axit cao. Thì cho nên là buổi sáng uống nước ép và ăn một trái chuối thì gọi là rất là đầy đủ năng lượng rồi đó. Cho nên là một buổi sáng chỉ cần đơn giản như vậy là được mọi người nha. Mọi người đã được theo dõi một ngày hoạt động của Trang rồi. Thì clip của mình đến đây là kết thúc. Mọi người nhớ theo dõi và subscribe kênh của Trang Selena để mình theo dõi những cái clip tiếp theo của Trang nha. Bye bye.